Đây là chương trình Anh ngữ sinh động, New Dynamic English, bài thứ 23. Phạm Văn xin kính chào quý vị thính giả. Trong bài học này, quý vị sẽ gặp ông Max và cô Kathy là hai người phụ trách chương trình Anh ngữ căn bản, nhằm giúp quý vị hiểu thêm về người Mỹ và văn hóa Mỹ. Chủ đề của bài học hôm nay là câu How much does it cost? Món đồ ấy giá bao nhiêu? Quý vị sẽ học về giá hàng, prices, và quần áo, clothing, và chú trọng về cách so sánh, comparisons. Quý vị cũng học động từ cost, đánh vần C-O-S-T, như trong câu How much does it cost? Món đồ ấy giá bao nhiêu? Cũng học danh từ cost, nghĩa là chi phí, phí tổn. Quý vị cũng nghe những chữ như cost more than, đắt hơn, cost less than, rẻ hơn. Quý vị cũng nghe chữ clothing store, đánh vần C-L-O-T-H-I-N-G, clothing store, tiệm hay là cửa hàng bán quần áo. Quý vị cũng cần phân biệt chữ clothes, C-L-O-T-H-E-S, clothes, quần áo, số nhiều. Nhưng clothing cũng có nghĩa là quần áo nói chung, đó là một collective noun, danh từ tập hợp, số ít. Quý vị cũng nghe chữ store manager, quản lý tiệm bán quần áo. Trong đoạn đầu của bài học, Kathy nói chuyện với Max về chuyện cô khách mời lên đài là Maria Alvarez, chủ một tiệm bán quần áo phụ nữ. Sau đó là phần nghe rồi lặp lại, tập đếm số từ 10 đến số 20. Hi, Kathy. Hi, Max. Who's our guest today? Today's guest is Maria Alvarez. She's here to tell us about her work. She works in a clothing store, doesn't she? That's right. She's the store manager. Listen and repeat. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 20. Bây giờ đến phần Kathy phỏng vấn Maria Alvarez. Quý vị hãy nghe mấy câu. A shirt costs from $15 to $35. Một áo sơ mi giá từ 15 đến $35. Maria Alvarez manages a women's clothing store. Cô Maria Alvarez là Where does your clothing come from? Quần áo của tiệm của cô làm ở xứ nào? Khi dùng clothes thì động từ ở số nhiều. Where do your clothes come from? Expensive, mắc. Inexpensive, không đắt. Cheap, rẻ. Not really, không hẳn thế. A skirt, S-K-I-R-T, là cái váy. A sweater, sweater, S-W-E-A-T-E-R, a sweater, áo nịt, áo len. A dress, áo dài phụ nữ. A dress costs from $35 to $65. Một áo dài giá từ 35 đến 65 Mỹ Kim. Over $100, trên $100. Xin mời quý vị nghe phần 2 của bài học. Interview. Now it's time for today's interview. Our guest today is Maria Alvarez. Ms. Alvarez manages a clothing store in San Jose, California. Welcome back, Maria. It's nice to see you again. Let's talk about your work. What kinds of clothing do you sell? We sell all kinds of clothing. Skirts, sweaters, dresses, and so on. For men and for women? No, only for women. It's a women's clothing store. Is your clothing expensive? Not really. A dress costs from $35 to $65. What about suits? Suits cost from $45 to $95. Some are over $100. Our guest is Maria Alvarez. We'll talk more after our break. This is New Dynamic English. Bây giờ tái thực tập cách nói giá tiền. Dùng động từ cost. Nhớ là ngô thứ ba số ít của cost
là costs. Xin nghe rồi lặp lại. $1. It costs $1. How much does it cost? It costs $1. $1.25. It costs $1.25. How much does it cost? It costs $1.25. $2.50. It costs $2.50. How much does it cost? It costs $2.50. Bây giờ quý vị nghe đoạn phỏng vấn Maria Alvarez. Xin nghe mấy câu sẽ hỏi trong đoạn kế tiếp. Where does your clothing come from? Where does your clothing come from? Hàng quần áo của cô từ đâu đến? Some of the clothing comes from the United States, and some of it comes from other parts of the world. Một số quần áo làm ở Hoa Kỳ, một số làm ở nhiều nơi khác trên thế giới. Quý vị đã học clothing, collective noun, danh từ tập hợp ở số ít, nghĩa là quần áo nói chung. Other parts of the world, nhiều nơi khác trên thế giới. Quý vị cũng nghe những chữ như Europe, Âu Châu, Mexico, Mễ Tây Cơ, Mexico, Italy, Ý, Italian, tính tự, làm ở Ý, như trong nhóm chữ Italian shirts, áo sơ mi làm ở Ý, France, Pháp, French, làm ở Pháp, Asia, Á Châu. Quý vị cũng nghe chữ the same, giống nhau. They look the same, chúng trông giống nhau. But they don't cost the same, nhưng giá không giống nhau. Xin mời quý vị nghe. Interview. Our guest today is Maria Alvarez. Maria manages a women's clothing store in San Jose, California. Maria, could you tell us more about the clothing at your store? Where does your clothing come from? Some of it is from the U.S. Some comes from Mexico or from Asia. Some clothing is from Europe, but it's more expensive. For example, this dress from Mexico costs $15. I see. And this dress from France costs $60. $16? No, $60. It's very expensive. These dresses look the same. Yes, they do, but they don't cost the same. Not at all. Our guest is Maria Alvarez. We'll talk more after our break. This is New Dynamic English. Bây giờ chúng ta tiếp tục nghe và lặp lại. Listen and repeat. How much does this dress cost? It costs $16. How much does that dress cost? It costs $60. How much does this sweater cost? It costs $15. How much does that sweater cost? It costs $50. Sau đây là mẫu điện thư email. Why does this dress cost more than that dress? Tại sao cái áo này đắt hơn cái áo kia? Dresses from richer countries cost more than dresses from poor countries. Áo may ở xứ giàu đắt hơn áo may ở xứ nghèo. Costs versus prices. Phí tổn đối nghịch với giá hàng versus V-E-R-S-U-S.
S-U-S-V-S. Quý vị cũng nghe chữ low, L-O-W là hạ, thấp, đây là nói giá hàng. High, H-I-G-H, high, cao. Inexpensive, không đắt. Materials, vật liệu, hàng. Cotton, C-O-T-T-O-N, cotton, bông. Silk, S-I-L-K, lụa. Silk is expensive, so silk dresses are expensive. Lụa đắt, cho nên áo lụa đắt. Cotton dresses are less expensive than silk dresses. Áo bằng vải bông rẻ hơn áo bằng lụa. The silk dress costs more than the cotton dress. Áo lụa này đắt hơn cái áo bằng vải bông. Quý vị cũng nghe chữ make a lot of money, kiếm được nhiều tiền. Poor, nghèo. Rich, giàu. Xin mời quý vị nghe trước, sau đó nghe rồi lặp lại. Email. Ms. Alvarez manages a clothing store in San Jose, California. It's time to check our email. We have an email from Irene in Portland. Her question is, why do some dresses cost $15 and other dresses cost $50? Some cost $15, 1-5, and some cost $50? That's right. That's a good question. Some dresses are very expensive. Other dresses don't cost very much. They're inexpensive. Some inexpensive dresses come from poor countries, countries where workers don't make much money. So costs are low and prices are low. In rich countries where workers make a lot of money, costs are high and prices are high. What about materials? Yes, that's a good point. Expensive dresses use expensive materials. Silk is expensive, so silk dresses are expensive. Cotton is less expensive than silk, so cotton dresses are less expensive than silk dresses. I see. Thank you. Listen carefully. The silk dress costs $50. The cotton dress costs $20. The silk dress costs more than the cotton dress. The English dress costs $25. The Italian dress costs $45. The English dress costs less than the Italian dress. Bây giờ đến phần đàm thoại hàng ngày. Ở trạm xe lửa phần 3, at the train station, part 3. Một bà muốn mua vé xe lửa và trả bằng thẻ mua chịu. Tiếng Anh gọi là credit card. Credit, C-R-E-D-I-T, credit card. Quý vị sẽ nghe câu, how would you like to pay? Bà muốn trả bằng tiền mặt hay bằng thẻ tín dụng. Quý vị sẽ nghe chữ a 3-hour trip. A 3-hour trip, chuyến đi kéo dài 3 tiếng đồng hồ. Nhận xét, trong nhóm chữ a 3-hour trip, 3-hour dùng như một tĩnh tự kép, có dấu nối giữa 3 và hour không có s. Xin nghe rồi lặp lại. Daily dialogue. At the train station. Part 3. Listen to the conversation. Can I help you? Yes, I'd like a ticket to Denver. One way or round trip? Round trip, please. One moment, please. The next train leaves at 10:30. Is that okay? Yes, that's fine. That'll be $60. 60 or 16? 60. 60. How would you like to pay? Here's my credit card. Thank you. What time does the train arrive? It arrives at 1:30. So it's a 3-hour trip? That's right. Here's your ticket. Thank you. You're welcome. Quý vị vừa học xong bài 23 trong chương trình Anh ngữ sinh động New Dynamic English. Phạm Văn xin kính chào quý vị thính giả và xin hẹn gặp lại trong bài học kế tiếp.